Mình là Leo Excel và trong video thì mình sẽ hướng dẫn các bạn upload một cái reel lên trên trang Facebook của các bạn thông qua Facebook Graph API để từ đấy các bạn có thể sử dụng trong những cái công cụ tự động hóa chẳng hạn như là Make hay là N8N. Thế thì trước khi mà chúng ta đi vào cái nội dung chính ngày hôm nay thì các bạn cần phải biết cách để mà setup ra một cái app ở trên Facebook Developer để từ đấy chúng ta có thể lấy ra được những cái token này cũng như là chúng ta có thể phân quyền. Và để mà làm được điều đấy thì mình khuyên là các bạn nên xem lại những cái clip trước của mình hướng dẫn cách setup Facebook với N8N á. Thì đây là một cái clip này kết nối Facebook với N8N này. Ở trong clip này mình hướng dẫn các bạn cách để tạo ra một cái app cũng như là cách để setup những cái quyền và lấy những cái token. Tiếp theo nữa là về webhook ở Messenger với cả N8N, và cái gần nhất ở đây đấy là upload một cái video lên trên Facebook thông qua Facebook Graph API. Thế thì ở cái clip này, mình có hướng dẫn các bạn upload thông qua link, và bằng việc upload thông qua link á, các bạn có thể upload không chỉ clip ngắn mà có những clip rất là dài, có thể 1 tiếng 2 tiếng các bạn cũng có thể upload được một cách tự động. Đó. Còn bây giờ quay trở lại nội dung chính của chúng ta. Đây là hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn upload một cái reel lên trên Facebook giống như cái các bạn đang nhìn thấy trên trang của mình ở đây. Rồi, và để làm được điều đấy thì chúng ta sẽ đi đọc tài liệu. Ở đây đã có một cái tài liệu về publish reel này, và mình và các bạn sẽ cùng nhau chúng ta upload reel lên thông qua hai cách. Cách thứ nhất là upload thông qua một cái link. Cái link có nghĩa là chúng ta đã upload nó lên trên một nền tảng khác rồi, và chúng ta sẽ lấy cái link đấy chúng ta upload sang bên Facebook của chúng ta. Và cách thứ hai là upload trực tiếp từ máy tính của chúng ta, là cái máy mà các bạn dùng để chạy N8N á. Rồi nhé. Thế thì bước đầu tiên của chúng ta ở đây là gì? Là các bạn phải có một cái app. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Các bạn vào trang developer.facebook.com và các bạn chọn cho mình cái phần ứng dụng của tôi. Sau đấy các bạn sẽ chọn vào cái ứng dụng của các bạn đã tạo nhé. Và cái ứng dụng này thì đây tất cả những cái ví dụ như là phân quyền này hay là đổi sang chế độ chính thức này thì mình đã hướng dẫn trong cái clip trước rồi. Đó. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi thẳng vào luôn, đấy là bật cho mình cái phần khám phá API đồ thị lên. Và ở đây á thì chúng ta sẽ cần phải lấy ra cái page access token, là cái token truy cập trang của chúng ta. Tại vì sao? Thì ở trong cái tài liệu này này, bây giờ sẽ có từng bước để mà các bạn sẽ đi upload một cái reel lên trên nhá. Bước đầu tiên, trước khi mà chúng ta bắt đầu, đấy thì ở đây các bạn cần cái gì? Các bạn cần một cái page access token này. Đó. Và chúng ta, cái người mà chúng ta thực thi cần một cái quyền đấy là create content. Đó. Và sau đấy chúng ta sẽ cần thêm những cái quyền nữa là page show lead này, page read engagement này, page manage post này. Đó. Và cái video của chúng ta. Thế thì để lấy được những cái thông tin này chúng ta cần làm gì? Thì các bạn vào phần chỉnh khám phá API đồ thị ở đây, và chỗ này các bạn chọn cho mình là mã người dùng nhé. Thực ra các bạn hoàn toàn có thể lấy được cái mã truy cập trang một cách các bạn ấn trực tiếp vào đây, thì đây sẽ là cái mã truy cập trang của các bạn. Nhưng mà mình sẽ sử dụng cái mã người dùng này, và các bạn gõ cho mình đấy là cái gì, me account ở đây. Đó. Gửi ấy. Thì các bạn sẽ thấy rằng cái kết quả trả về cho chúng ta đây là access token của chúng ta. Đấy, đây cái này nó gọi là page access token, còn cái này nó là user access token, hai cái khác nhau nhé. Đấy, chúng ta sẽ lấy ra cái page access token này, và đây là page ID, là cái ID của cái trang web, cái trang Facebook của chúng ta. Đó, thì mình sẽ lấy hai cái thông tin này, và tất nhiên là cái này nó chỉ là một cái gọi là cái token tạm thời thôi, nó có thời hạn đâu đấy khoảng 1 tiếng thì nó sẽ bị hết hạn và các bạn sẽ phải tạo một token mới. Thì ở trong cái clip trước mình cũng đã nói các bạn cách để chuyển cái này thành một cái long list token rồi, thì các bạn sẽ xem lại nhé. Còn ở trong phạm vi demo này thì mình sẽ chỉ dùng cái token ngắn hạn này thôi, để sau này nếu mà ai mà họ dùng cái token của mình á, thì mình cũng không cần phải lo cái vấn đề nó bị lộ. Còn nếu các bạn dùng token thì đừng để lộ ra ngoài nhé. Rồi, đầu tiên mình sẽ lấy access token và page ID, thì mình sẽ quay vào N8N, tạo ra trigger manually, và để mà tránh cái việc mà chúng ta sẽ phải nhập đi nhập lại nhiều lần á, thì mình sẽ tạo ra một cái node là node edit field, và mình sẽ lưu cái thông tin của mình vào đấy. Mình sẽ đặt ở đây ví dụ như là page access token này, đưa cái value vào đây, và tiếp theo của mình sẽ là gì, page ID, và mình sẽ đi lấy cái ID mình đưa nó vào đây, copy ID. Rồi, test này chúng ta sẽ có được page access token và page ID. Tiếp theo thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi làm về publish reel. Đây. Sau khi mà chúng ta đã xong cái khởi đầu rồi nhé. Đây này, cái create content này là khi mà các bạn chọn đây, các bạn chọn me account á, nó sẽ ghi cho các bạn cái quyền đấy. Thì đây mình có cái quyền create content nhé. Thì nếu các bạn không có cái quyền này các bạn sẽ không đăng được. Rồi, sau khi mà chúng ta đã ok thì chúng ta sẽ bắt đầu bước đầu tiên, đấy là sẽ là initialize an upload session, có nghĩa chúng ta sẽ tạo ra một cái phiên upload. Thế thì cái phiên upload này có nghĩa là gì? Là bình thường á, khi các bạn đăng một cái video hoặc các bạn đăng một cái reel lên trên Facebook thì các bạn tải lên từ máy đúng không? Các bạn sẽ thấy là tải lên, xong rồi nó sẽ được đưa lên trên Facebook. Đó.
Nhưng thực ra á, nó sẽ có thêm cái bước nữa, đấy là các bạn tải lên, các bạn sẽ tải lên meta server, và server đấy nó sẽ đi xử lý, xong là nó mới đăng lên trang của các bạn. Thế nên là khi mà các bạn đăng clip lên, các bạn sẽ luôn luôn thấy cái thông báo là cái clip này đang được chúng tôi xử lý, và nó sẽ được đăng sau ít phút nữa. Đó. Thì cái upload session này nó là một cái phiên để các bạn upload những cái video để mà chúng ta có thể tiện theo dõi á. Thì đây, để mà khởi tạo một cái phiên upload này thì chúng ta sẽ cần gửi một cái post request đến cái endpoint là video reels, và ở đây thì họ đã cung cấp cho chúng ta cái CRL này rồi. Thế thì đưa cái này vào trong N8N như thế nào thì có hai cách. Cách thứ nhất là các bạn copy cho mình cái CRL này, các bạn chọn cho mình đây cái nốt là HTTP request, tại vì chúng ta đang gửi một cái post request mà, và các bạn chọn import CRL vào đây. Đó, import này thì lúc này cái thông tin nó sẽ được đẩy vào, và các bạn sẽ chọn cho mình sang phần expression, nhưng mà các bạn sẽ thay những cái thông tin vào đây, chẳng hạn như các bạn kéo cái page asset token vào đây. Đó, như thế này. Nhưng mà ở trong ví dụ này thì mình sẽ không sử dụng cái node HTTP request, mà mình sẽ sử dụng một cái node khác. Của mình sẽ sử dụng cái gì? Execute command. Đó, execute command có nghĩa là nó sẽ thực thi cái lệnh từ cái máy mà mình dùng để chạy N8N, là cái máy này này. Đây là giới thiệu các bạn, đây là cái máy mà mình host N8N trên này. Thế thì cái máy này mình sẽ bật 24/7 nhé. Và cái việc mà mình viết một cái lệnh vào đây ấy, mình paste cái lệnh vào đây nhé, xong mình chạy thì nó cũng tương tự với việc mà mình đưa cái lệnh vào trong này xong mình chạy. Đó, thế thì mình cũng sẽ chuyển sang expression, và ở đây những cái thông tin mình cần đưa vào là gì? Thứ nhất là page ID này. Đó, mình sẽ đưa cái page ID của mình vào đây, kéo nó sang, đưa đúng vị trí rồi. Và ở đây chúng ta có cái gì? Page asset token. Mình sẽ đưa page asset token vào đây. Ok, test step. Thế thì sau khi mà chúng ta đã chạy xong, nó sẽ trả về chúng ta cái này là cái std out, này là cái output của chúng ta. Thì đây là cái output, nhìn nó sẽ hơi khó hình dung hơn khi mà các bạn chạy cái HTTP request nhé. Cái HTTP request á, thì nó sẽ cho các bạn ra cái này luôn, và nó sẽ đưa nó về thành cái dạng object, gọi là JSON object luôn, nhìn nó dễ hơn. Cái này thì nó chỉ là một cái string thôi. Đấy, thì nhìn ở đây các bạn sẽ thấy là ở đây chúng ta sẽ có video ID này và upload URL này, thì nó sẽ tương ứng với cả cái này. Đó. Và bây giờ thì ở cái bước thứ hai của chúng ta, sau khi đã hoàn thành xong bước 1 nhé, chúng ta sẽ có bước 2, đấy là upload video này. Đó. Và chúng ta sẽ lại gửi thêm một cái request nữa, và cái request này nó sẽ có cả video ID của chúng ta, có nghĩa là nó sẽ lấy cái kết quả từ đây này. Thế nên là sau khi cái nốt này nó đã hoàn thành rồi, mình sẽ cần phải cho thêm một cái nốt để mình biến đổi, mình đưa cái này về thành một cái object để chúng ta sẽ sử dụng tiếp. Thì ở đây mình sẽ dùng nốt code. Thường thì mình quen dùng nốt code, nhưng mà có thể các bạn mới, các bạn sẽ không thạo cái này lắm, tại vì như mình đã nói từ đầu thì đây là một kênh về tiêu văn phòng, nên mình không muốn các bạn quá là đi sâu về kỹ thuật. Thì ở đây mình sẽ dùng nốt edit field, mình sẽ kéo cái std out này vào đây, và mình sẽ chọn đây là object. Thế khi mà mình ấn test step này thì lúc này nó sẽ chuyển từ cái này nó là một cái JSON của chúng ta, JSON string của chúng ta, nó chuyển về cái object rồi. Đó. Thì đây các bạn sẽ thấy là chúng ta có video ID nhá, và chúng ta có upload URL. Và có một cái mình khuyên các bạn này, khi các bạn kéo các bạn sẽ thấy nó là JSON std out đúng không? Thì cái JSON này nó là viết tắt cho cái node gần nhất của chúng ta. Thế thì ví dụ như sau này mình chèn thêm một cái node nó vào giữa ở đây á, thì cái dữ liệu đây nó sẽ gặp vấn đề. Nên là khi mà các bạn kéo xong, thường là mình sẽ sử dụng như này nhá, mình không kéo mà mình sẽ viết hẳn ra đấy là cái node nào. Đây, ví dụ như node là execute command này, chấm này, first này, chấm JSON, đó, chấm std out, thì lúc này nó sẽ ra được cái kết quả tương tự. Và sau này nếu mà các bạn có chèn thêm bao nhiêu node vào trong này thì cái kết quả đây nó sẽ không có vấn đề gì cả. Và có một cái nữa, đấy là chúng ta nên đổi tên. Ở đây nên đổi tên để mà chúng ta có thể dễ hình dung hơn nhé. Ví dụ như cái tên này mình sẽ đổi nó thành cái gì? Thành upload session này. Đó, để chúng ta tiện theo dõi thôi. Đó, và ở đây thì cái này chúng ta cũng sẽ cần phải đổi tên, nhưng mà các bạn thấy không? Nó tự link rồi, nên nó không cần phải thay đổi nữa nhé. Rồi, thế thì sau khi có thông tin này, chúng ta sẽ đến với bước thứ hai, đấy là upload video, là chúng ta tải lên. Thế thì upload video đây chúng ta sẽ có hai cách. Cách thứ nhất là upload một cái local file, là một cái file trong máy chúng ta, trong cái máy mà chúng ta chạy N8N ạ. Và thứ hai là upload host file, là cái file mà nó đã được upload lên một cái nền tảng rồi, và chúng ta sẽ lấy cái link ở đấy chúng ta đưa vào. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cả hai cách, và mình sẽ hướng dẫn các bạn cái host file trước nhé, tại vì cái đấy nó sẽ nhanh hơn. Thế thì với cái host file chúng ta sẽ gửi một cái request này, đây, để copy, và bây giờ mình sẽ lại sử dụng cái execute command, sẽ đổi tên cho nó, đấy là upload video, paste nó vào đây. Và trong này thì chúng ta sẽ cần phải sửa cái gì? Cái thứ nhất này, cái đường link của chúng ta. Đó. Các bạn để ý nhé, cái link này này,
nó sẽ chính là cái upload URL này. Đó, nên các bạn hoàn toàn có thể xóa cái này đi và đưa cái upload URL này vào. Đó. Và cái này thì nó không phải là JSON nữa mà nó sẽ là cái gì? Nó sẽ là edit field 1. Ra đây. Chấm first chấm JSON. Đó. Thiếu số chấm ở đây. Rồi. Authorization là do page access token đúng không? Thì mình sẽ đưa nó vào đây thôi. Page access token của mình chính là cái này. Đó. Rồi. Xong rồi đến cái đây, các bạn thấy không? Cái page access token nó bảo là nó không thể xác định được là cái item nào để dùng đúng không? Thì các bạn thay cho mình cái này thành first nhé. Các bạn thay thành first nó sẽ giải quyết được. Rồi, và file URL của chúng ta là cái gì? Lúc này cái file URL của chúng ta nó sẽ là cái đường link mà nó trỏ trực tiếp tới cái file các bạn đã lưu trữ. Ở đâu đấy, ví dụ nhá, mình có cái file này, mình upload lên trên trang archive.org thì đây không phải là cái link trực tiếp tới video. Thì như mình đã nói cái video trước về upload video lên trên Facebook ấy, thì nếu các bạn có một cái link này, có thể là trên trang này hoặc trên trang YouTube hoặc là trên một cái trang nào đấy, các bạn copy xong rồi các bạn dán vào đây này, thì nó không chạy đâu, nó sẽ báo lỗi. Các bạn test step nhé, đấy nó sẽ báo một cái này là false này, cái lỗi ở đây đấy là cái UTF-8 nó không support. Thế thì bây giờ lấy cái link trực tiếp đấy ở đâu? Thì đấy, thường nó sẽ là một cái link mà khi các bạn ấn vào nó sẽ tải được cái video đấy. Thì nếu mà mình đưa cái link này sang đây, các bạn sẽ thấy sang đây là cái preview của nó. Và nếu mà mình copy cái link này, mình đưa vào trong cái file URL ở đây, thì lúc này chúng ta test step nó sẽ không còn bị lỗi nữa. Lúc này nó sẽ trả về chúng ta cái kết quả là nó đã upload thành công. Chúng ta sẽ chờ nhé. Đó, đến đây này, success này, true này, message này, upload successful, đã upload thành công rồi. Rồi, thế là chúng ta đã xong bước 2. Và các bạn có thể thêm một cái edit field nữa để các bạn đưa ra thành output nhé. Các bạn có thể đưa ra nó thành một object. Nhưng mà đến đây chúng ta không cần lắm, nhưng mình sẽ bỏ qua. Và sau cái bước 2 này rồi thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có một cái bước đấy là các bạn có thể lấy cái upload status. Có nghĩa chúng ta sẽ có thể xem là cái tình trạng hiện tại nó đang như thế nào. Thì cũng sẽ một cái CRL này mà thôi. Đây, lại execute command một lần nữa. Và lúc này thì chúng ta cần cái gì? Chúng ta cần video ID. Đó. Video ID chúng ta lấy đâu? Lấy ở cái node này. Và ở đây thì chúng ta sẽ cần lấy cái gì? Access token này, là do page access token. Đó. Chúng ta sẽ cần cái page access token này rất là nhiều. Mình sẽ lấy cái page access token đưa vào trong này. Rồi, test step here. Thì ở đây lại phải đổi nó thành first. Đó. Test step. Ở đây á, đến cái đoạn này nó lỗi tại vì á nó thừa rất là nhiều cái khoảng trắng khi mà mình copy vào. Đó, thì mình sẽ xóa những cái khoảng trắng này đi. Rồi, test step lại một lần nữa này. Đó, đến đây thì nó được nhá. Cái chỗ này chúng ta sẽ có gì? Status này, upload complete này, uploading phase này là đã upload thành công này, processing phase là nó chưa bắt đầu, có nghĩa là nó mới được đẩy lên trên server của Meta thôi, nó chưa tiến hành xử lý, nó chưa tiến hành nó đưa ra trang của các bạn. Đó. Rồi, thế thì từ cái bước này chúng ta sẽ làm gì tiếp? Ở đây chúng ta sẽ có cái bước thứ 3 đấy là publish the real. Đấy. Và ở đây thì sẽ lại đổi tên nhé, đổi tên trước đã. Mình sẽ đổi tên nó thành kiểm tra lần 1 như thế này. Rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ phải đi publish cái reel ra. Đây là cái bước cuối cùng, là bước mà chúng ta sẽ đăng cái video lên trang của chúng ta. Đấy, thì ở đây các bạn sẽ cần phải gửi một cái post request. Và lại như lần trước chúng ta sẽ lại copy cái link này. Và bây giờ chúng ta sẽ lại làm đấy là execute command. Cái execute này thì các bạn dùng N8N tự host thì có nhé. Còn trên cloud thì mình nhớ hình như là không có. Rồi, ở đây chúng ta sẽ cần phải đưa vào những thông tin gì? Thì đây những cái in đậm này, page ID này, page access token này, video ID này và cái description, 4 cái. Thứ nhất chúng ta sẽ cần phải đưa vào page ID của chúng ta, chính là page ID của mình đâu ấy nhỉ? Page ID của mình đây. Mình sẽ đưa nó vào. Rồi, và đây lại phải chỉnh lại thành first. Rồi nhá. Access token của mình là do page access token đúng không? Mình sẽ đưa cái page access token vào đây. Đó. Và chỗ này thì bỏ bớt đi mấy khoảng trống, lại thay đổi nó thành first. Và chỗ này cũng lại phải cắt đi mấy khoảng trống nữa. Video ID thì lại chính là cái này, video ID đúng không?
xóa cái này đi, video ID này. Rồi upload phase finish, ok để nguyên. Video state publish, ok để nguyên. Xóa khoảng trống thừa đi. Và cái này description, cái description này này, bây giờ nhá, mình sẽ viết ví dụ như là upload by Excelogy .net chẳng hạn. Đấy, thì cái description này nó chính là cái mô tả của video. Chẳng hạn như đây mình có cái mô tả xin chào này, thì cái này mình sẽ viết là upload by Excelogy.net. Cái này khi mà mình đưa lên á thì mình nghĩ là nó sẽ có lỗi. Bây giờ chúng ta sẽ thử nhé. Đó, cái lỗi này là tại sao? Tại vì cái đoạn này này, cái đoạn này của chúng ta này, nó đang gọi là nó đang có rất là nhiều cái khoảng trống, nó có những cái ký tự mà khi mà các bạn gửi cái request này lên á thì nó sẽ gây ra cái vấn đề này. Thế để sửa thì chúng ta làm gì? Thì ở đây thay vì viết là upload by Excelogy.net nhé, các bạn sẽ viết cho mình như thế này. Các bạn sẽ viết cho mình một cái hàm là hàm encode URI component. Nó viết như này này, encode đây, encode URI component. Đấy. Thì cái này nó sẽ làm gì? Đây là cái tác dụng của nó. Thì chúng ta sẽ viết là cái hàm là encode URI component như thế này. Mở ngoặc ra, và trong này chúng ta sẽ đưa vào trong cái dấu nháy kép. Upload by Excelogy.net như thế này. Đó, thì đến lúc này các bạn sẽ thấy là cái thông tin của chúng ta lúc này nó upload này, phần trăm 20 by phần trăm 20 Excelogy.net. Lúc này nó sẽ thay thế cái dấu khoảng trắng của chúng ta thành cái ký tự nhá, ký tự này. Rồi nhá. Test này, lúc này nó sẽ không có lỗi nữa. Đó, nó sẽ bảo là ok, success bằng true message video processing, có nghĩa là chúng ta đã xong rồi và cái video nó đang được process. Thế thì bây giờ chúng ta có thể kiểm tra cái trạng thái của nó bằng cách đấy là đi duplicate cái này. Cái này thì cũng đổi tên là publish, đúng không? Publish video. Đó, rename này. Và chúng ta sẽ nối vào đây. Cái này nó sẽ kiểm tra lần thứ 2. Cái kiểm tra lần 2 đơn giản là mình sẽ chạy lại cái này thôi. Test step lại một lần nữa này. Lúc này nó báo trạng thái này. Uploading này đã xong này, publish này đã hoàn thành này. Đó, public. Ok. Rồi, và bây giờ nếu các bạn quay trở lại đây, các bạn sẽ thấy cái thông báo đấy là video bạn tải lên đã sẵn sàng để xét. Reload lại trang này, và các bạn sẽ thấy rằng ở đây chúng ta đã có được một cái reel mới, upload by Excelogy.net. Thì đấy là cái cách để các bạn có thể upload một cái reel lên trên trang Facebook thông qua Facebook Graph API mà chúng ta sử dụng cái link từ bên ngoài nhé. Còn cái trường hợp thứ hai là chúng ta upload ở trên cái file ở trên máy tính của chúng ta như thế nào. Thì để mà upload từ trên máy tính của chúng ta thì các bước nó cũng sẽ tương tự như này thôi, nó chỉ khác đúng một bước, đấy là bước thứ hai, chính là cái bước mà chúng ta upload này, upload video này. Đấy. Thì thay vì là dùng host file, chúng ta sẽ dùng đấy là local file. Đó. Thế thì ở đây mình sẽ đi copy thôi. Mình sẽ đi copy hết cái đống này, đưa lên đây. Đây là test nhé. Đó. Ok, và bây giờ mình sẽ nối nó sang đây. Thì lúc này nó sẽ chạy mấy cái luồng ở dưới cho các bạn. Ok, bỏ đi đã. Đây thì cho các bạn dễ hình dung. Cái nốt này vẫn để nguyên này. Upload session này vẫn để nguyên này. Edit field để nguyên này. Upload video. Đây, cái chỗ này upload video chúng ta cần sửa. Lúc này á, chúng ta sẽ không lấy cái file URL này nữa, mà chúng ta sẽ lấy cái CLR khác. Đấy là cái local file đây. Bạn sẽ copy, paste nó vào đây cho mình. Rồi, và chúng ta sẽ cần quan tâm tới hai cái. Cái thứ nhất là file size và cái thứ hai là data binary. Thì cái data binary này nó là cái đường dẫn tới cái file của chúng ta. Và cái file size của chúng ta ở đây, đấy là chúng ta phải lấy ở số lượng byte của chúng ta, của cái file, của cái video ấy. Thì để mà lấy được thì chúng ta cần làm gì? Thì chúng ta sẽ có một cách, đấy là các bạn có thể chọn cho mình cái node đấy là read hoặc là write file ấy, nghĩa đọc file từ disk này, xong rồi chúng ta sẽ đi lấy cái length của nó, lấy cái byte length của nó. Nhưng mà mình không muốn là mình sẽ phải upload cái file của mình lên trên NTN, tại vì nó sẽ khiến cho cái process nó bị rất là nặng. Đó. Nên là ở đây nó sẽ có một cái đoạn code để các bạn có thể lấy ra được cái file size mà chúng ta không cần tải lên. Cái đoạn code đấy á, thì mình sẽ đi hỏi ChatGPT. Tại vì lại như mình đã nói, đây là kênh về văn phòng, mình không muốn các bạn quá là tập trung về kỹ thuật. Và cái lệnh mình hỏi nó gì? Mình sẽ bảo là đây nhá. GPT thì có thể viết ở tiếng Việt. Tôi có một file
video trong máy tính. Ok. Chạy hệ điều hành, tại vì có thể là ở trong những hệ điều hành khác nhau thì nó sẽ có những cái lệnh khác nhau. Thì mình đang chạy đấy là Debian. Đó. Tôi muốn lấy thông tin về dung lượng mở ngoặc byte của video đó bằng lệnh CLI. Đấy. Enter. Đây chúng ta sẽ có cái hướng dẫn đây là sử dụng lệnh ls này. Đây nhá. Thì mình sẽ copy và mình sẽ đưa vào trong này, sẽ paste thử này. Và đây thì mình sẽ cần thay thôi, thay cái đường dẫn này. Thay cái đường dẫn của mình là gì? Đường dẫn của mình chính là cái đường dẫn từ cái file này. Và mình sẽ muốn là lấy cái dung lượng của file test này nhé. Mình sẽ viết đấy là home key. Rồi, video. Và ở đây sẽ là gì? Test. Đó. Thế thì ở đây chúng ta sẽ có được cái kết quả trả về này. Và cái chúng ta quan tâm ở đây đấy là cái dung lượng của nó. Dung lượng của file này là 13591549 là đâu đấy 13,59 MB. Đấy, thì chúng ta lấy cái này. Vậy thì làm thế nào để mà lấy được cái này? Thì ở đây chúng ta sẽ bảo là đây tôi sử dụng ls và tôi muốn lấy riêng dung lượng. Đó. Như thế này. Chỉ muốn lấy dung lượng nhé. Thì nó sẽ có cái lệnh đây là chúng ta sẽ sử dụng đấy là awk này print 5. Tại vì cái này á, các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó chia thành các cái cột này, thì cái dung lượng nó nằm cột thứ 5. Thế nên là nó print ra cái cột thứ 5. Rồi. Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ đưa nó vào lại, mình test lại một lần nữa này. Và mình sẽ để đây là cái gì? AWK. Đó, AWK này, sau đấy là mình quên mất cái cú pháp của nó rồi. Đây. Copy cái này vào thôi. Đưa vào đây nhá, sau đấy là sẽ cho nó vào, paste vào đây. Đó. Thế thì với cái câu lệnh này bây giờ mình hoàn toàn mình có thể copy cái câu lệnh này. Mình đưa vào trong N8N, mình cho vào một cái nốt code nữa ở đằng trước. Đây. Cái nốt code của mình rồi mình sẽ viết đấy là execute command. Như thế này, test step. Thì lúc này chúng ta sẽ có được cái kết quả ở đây. Và với cái nốt code này thì bây giờ mình có thể đưa vào trong này được rồi. Mình có thể đưa được cái file size vào đây. Đó. Mình sẽ đưa cái này vào. Rồi, thế là chúng ta đã xong việc với cả file size. Và cái data binary này nó chính là cái đường dẫn từ cái file của mình. Thì mình sẽ lấy nó đâu? Mình có thể lấy nó đây này. Đấy, nó chính cái đoạn này. Thậm chí các bạn có thể tạo ra thêm một cái nốt edit field nữa, xong các bạn lưu cái đường dẫn vào. Đó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ paste nó vào đây. Đây nhá, test này. Đó. Ở đây chúng ta sẽ có cái vấn đề là gì? Đấy là user not authorized to perform this request. Rồi, tại vì sao lại có cái vấn đề này? Tại vì mình quên mất hai cái này mình chưa thay. Rồi, thay vào nhá. Đầu tiên là cái gì? Page asset token này, thay vào đây. Và cái này cũng phải thay vào. Xóa cái này đi và chúng ta sẽ đưa cái upload URL của chúng ta vào đây. Rồi. Test step và nó lại xoay, lần này xoay lâu có nghĩa là nó ổn rồi đấy. Đây, cũng upload successful. Đây nhá. Và những cái bước còn lại thì cũng tương tự đúng không? Thì mình chỉ cần thay cái đoạn này thôi. Mình thay cái description này. Mình sẽ thay thành upload lần 2 này. Đó. Lưu nó vào, sau đấy là cho chạy đến cái đoạn này luôn. Đó. Chúng ta sẽ cho nó chạy đến kiểm tra lần 3 này. Thế cái kiểm tra lần này lúc này nó như nào? Nó vẫn đang public, nó vẫn đang process. Đấy. Nó bắt đầu là mình process này. Xong là cái nó đang nó check copyright này. Đó. Rồi nhá. Rồi, và thậm chí là các bạn có thể kiểm tra nó không chỉ là kiểm tra trong N8N, các bạn nó có thể lên trên cái trình khám phá API đồ thị này, các bạn kiểm tra cho mình. Đó. Bằng cách đấy là ở đây một cái get request đúng không? Đây cái này. Thì các bạn sẽ lấy cho mình cái này, cái gọi là cái video ID. Đó, chúng ta sẽ đưa vào đây. Trình khám phá API đồ thị này. Đó, và chúng ta sẽ viết cái gì nữa? Chúng ta sẽ để đấy là hỏi chấm fill bằng status. Đó. Hỏi chấm fill bằng status. Ok, gửi. Đây. Thì đến lúc này nó đã xong rồi, đây complete này. Processing đã xong này. Đấy. Đã publish này, publish vào lúc nào này. Đó.
Đây, và bây giờ quay trở lại thì chúng ta sẽ có một cái thông báo đấy, video bạn đã sẵn sàng tải link. Rồi, reload lại trang thì chúng ta sẽ có được đấy là upload lần 2 by exalogic.net, và đây là upload lần thứ nhất. Thì đó, đấy là cái cách để mà các bạn có thể upload file từ máy tính cá nhân hoặc là từ một cái link lên trên Facebook thông qua Facebook Cloud API mà chúng ta sử dụng ở trong N8N. Thì đây là hai cái luồng, thì các bạn có thể tùy chọn.